không cần cầu kỳ hoa mỹ gì cả. Nhiều khi chỉ cần dĩa rau luộc hay tô canh chua từ mấy thứ rau dễ trồng, dễ sống ở trong vườn nhà. Chỉ đơn giản vậy thôi mà người ta cứ luôn nhớ, luôn thèm một cách quay quắt. Cọng rau quê mọc ở nhà quê, nó quen với cái mưa cái nắng ở nơi này, nó quen nhìn thấy sự giải dầu của những người nông dân chất phác. Nó đã hòa mình vào đời sống mộc mạc thân tình ở mảnh đất này, để trở thành một miếng ghép ký ức không thể thiếu khi người ta nhớ về quê hương xứ mình. Chắc chắn ai cũng sẽ thuộc tên, nhớ hương và quen vị của những loại rau dại ở nơi này. Rau dại mà không cần ai trồng, không mong ai tưới, cứ dựa vào thiên nhiên hiền hòa nơi miền quê này mà mọc lên, mà xanh tốt và góp cái vị ngon lành của mình vào bữa cơm đậm tình xứ sở. Nhớ sao mà nhớ mấy bụi can cua mọc ở dưới gốc dừa râm mát vào mùa mưa, sẽ khiến người ta nhớ hoài, không bao giờ quên được. Ở quê mà, chỉ cần chịu cực chút xíu thì không bao giờ lo thiếu đồ ăn.